How are you, Khenpo? I'm good, Mr. Hong. I'm good. I hope that you all are doing well. Thầy hy vọng là tất cả các quý vị đạo hữu đều khỏe mạnh ạ. So, the topic of this teaching, this evening teaching, is about the aspiration prayer of the Buddha Samantabhadra, which is we considered one of the most powerful prayer to make, because mostly it talk about the ultimate reality of our mind, the ultimate nature of our mind, and also the ultimate reality of all phenomena. And it also talk about a lot of what you call a lot of practice, which is like it talk about the meditation, the vipassana meditation especially. Later on, when we go through this text, you can realize that there are many words, many sentences which instruct us how to do and how to, practice vipassana. So that is why, especially in the Dzogchen tradition, the all Nyingma school, Dzogchen tradition, it considers one of the powerful aspiration prayer of the Buddha Samantabhadra. So you can see many yogis or many Rinpoches or Khenpo or many other practitioners. They recite this aspiration prayer of the Buddha Samantabhadra because they consider it is one of the most powerful, as well as it is one of the most beneficial for all others as well as oneself. So that is why. Yeah. Trước tiên là thầy xin được chào mừng tất cả các quý vị đạo hữu đến với cái buổi giảng pháp tối ngày hôm nay. Chủ đề của buổi giảng pháp tối hôm nay, thầy sẽ giảng về cái bài cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền Vương Như Lai. Và quý vị cũng có thể biết được rằng là đây là một trong những cái bài cầu nguyện có cái năng lực mạnh mẽ nhất, mà nó sẽ dẫn dắt chúng ta để hiểu được cái sự thật tuyệt đối, sự thật tối thượng, cũng như là cái bản tánh chân thật của tâm thức của chúng ta, cũng như là dẫn dắt chúng ta hiểu được cái sự thật tối thượng, sự thật tuyệt đối về tất cả các sự vật và hiện tượng. Quý vị có thể thấy rằng là trong quá trình là nghiên cứu phân tích cái bài cầu nguyện này, chúng ta có thể thấy rằng có rất nhiều cái sự hướng dẫn của Đức Phật Phổ Hiền cho chúng ta trong cái việc thực hành thiền định, thực hành thiền quán vipassana. Và chúng ta có thể nhận ra được rằng là trong cái lời cầu nguyện này, từng chữ từng câu đều là những cái lời hướng dẫn để chúng ta thực hành thiền vipassana. Ở trong cái truyền thống Dzogchen gọi là đại toàn thiện của dòng cổ mật Nyingma, thì có thể coi cái bài cầu nguyện, cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền này là một trong những cái lời cầu nguyện mạnh mẽ nhất và phổ biến nhất, được tất cả các vị Rinpoche, các vị Khenpo, các vị Ogi tức là hành giả, cũng như là những người thực hành mật tông đều trì tụng, cũng như là thường xuyên trì tụng cầu nguyện cái bài này, bởi vì đây là một trong những cái bài cầu nguyện có cái năng lực, có cái uy lực mạnh mẽ nhất, vừa làm lợi lạc cho chúng sinh hữu tình, đồng thời là mang lại cái lợi lạc to lớn cho chính những người hành trì, người trì tụng đó. Okay, so I would like to recite some prayer before the actual teaching, and then I will give the oral transmission of this prayer, Buddha Samantabhadra, which I have had this oral transmission and also the teaching from the Gerchen Rinpoche, one of the great master at the present, at this living time. So that is important to receive. Yeah. Trước khi mà bắt đầu vào cái phần nội dung của bài giảng, thì thầy sẽ chỉ tụng một số cái bài cầu nguyện, và thầy sau đó thì thầy sẽ khẩu truyền toàn bộ cái bài cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền Như Lai này cho quý vị.
Đây là cái bài cầu nguyện mà thầy đã được truyền thừa, đã thọ nhận cái giáo pháp này từ Đức Gachen Rinpoche, là một trong những cái vị thầy rất là có cái uy tín, và thầy đã hành trì cái bài cầu nguyện này. Khenpo. Okay. Sangi chudan sogi jonam la janju bardo dane gabzo je dagi je sogi be zonamge dola banje sangi ndobrajo sangi chudan sogi jonam la janju bardo dane gabzo je dagi je sogi be zonamge dola banje sangi ndobrajo sangi chudan sogi jonam la janju bardo dane gabzo je dagi je sogi be zonamge Dola banje sange debra jo jandam jade wadan devi kyudan the burger jedon wadan donga gyudan dawa gyudon me de wadan me dawa gyuch yenen janan yadan debe dan yalan ne burger je jandam jade wadan devi gyudan the burger jedon wadan donga gyudan dawa donga me de wadan me dawa gyudin yenen janan yadan debe dan yalan ne burger Simjandam Jade one on the Vega on the Mega Jedonga, Dunga, Gandra, Jedonga, Mega, the one on the Davagage. Yerenjana, Yedandra, Dangan on the Verge, Gangi, two things on Tawadam Jebomage. Tambe Junior Danza by Godam de la Jazano, and Gumbo de Daria, the one on Domain, John Jigga, they all that Jigga. Gindu Jungi Namla Goja, Doji Jangan de Lenado, the home of the Logic, Mobile, Kujulaman Namla Goja, Ingando, Jojo Dongi Jidena, the Jaloma Gibaga. Then they don't much get job, in but the bottom jet is no more like it all on the jigger to go down the no one can get just on Madame Jigger, Okay, so the oral transmission here, I'm going to recite this prayer. Thầy bắt đầu tụng cái lời cầu nguyện để khẩu truyền cho quý vị đạo hữu ạ. Now they go the Damje, Jijamamia, Devon, Ridamari, children. Kundo Zambe Molamge, Adamje, Junior, Potambo, and Roberto, the Language, Congregation, the Maja, Rajoya, Gentleman, Kodani, the Mingo, the Mirina Sange, the Kuzu Jantam Jiki, Jimmy, the Ribershow, Kundo Samanga, you gave me by she and the Lingish Maranjungi, Gina, the Moskamata, the member Jimago, the Jirana Gimago, and Sulanabana, she's in Jikan. Dimala Jabame, the Meshiba Rajola, the Vesuna, the Game, request a Jamaga Bango, Chennai, Shingai, Shingabami, Thomas, Sangering, Ajula, Jitaki, Sangi, Ishimaya, the Java, Tadon, the Jamajon, the Jijan, Tomangan, Thomas, Sangai, Bangai, Molanta Bay, Kamsunguru, and Jingle on Jordi, Bango, Shijimotaki, YouTube. Jawata Yasameke, Galaganto Nazo, the Ngaya, the Jamolange, Kamsunguru, and Jinga, Ridana, the Mrajana, Jandumana, Jina Riba, Majavachi, and Metame, the Gamadi to be good, the Lahagi, Yavala, Mataji Basaziga. Then doesn't get Bajaring the Malar, Kualas, Javan, and then I am on the Maya, the Mela, like in Chaman, the Jazan, the memory in the Sangam, I am on the Guru. Giribara Shijal and Jagiba Mariba, Shibata May, Baya, Kundobe Mariba, Dodging to the Maya, thank you, Kundamari, Jaguin, thank you. Thank you, my Molangi, Chris and Jadam Jiki, Atame, Tibe, Mabasang, is the Meshibana, Reparam, showing is an only day, Shibata Makibala, Bachatu, Senuko Tanatan told them, and I'm Jabing, you know, Jabeta, the Dajit to Bade, so the Natame, Jibeta, Kamchatung, so Skinati Yarina. Thank you, Molangia, the Jajibazana, the Bedouin Chimavan, the Jajibazamana, Shibaran Zuluba, Ribaran Zuzingana, Kuntoishi, the Joe. Chiroyuki Namala, Jidashibata, you are doing Bajata Bala, and doesn't the sort of occasion under Baki, and maybe the Yavitu is doing something Molangia, and Jananda Bakiba, Balamijara, Solo, Ribana, Singana, Savage, Double Jordan, and Kimuribala, Jana, and Sam, Bala, Agenda,
I can't give the don't I jail a day, the Mesa Potong, a lot of guess on your moment, because any better general that the Japan of the Ribaros was in your bank, dodging his the Bebajagia, the Jimasuma, the Zordas, and the Balas of Jalamenas again, the Yavenas of Dawes and Yamon, yet, and the given address the Mijan of the Ribaros. Jibaros is a unit, Jilla Domeji, the Mehbanya, Embaya, Dinamada, Jibada, get a little Dimada. The Muslim major song, Sangang, I am on Langia, the Muslim Mabala, Jambas, Avia, Java, Domeji, the Raja, just Sangang. The Mitsubishi Zon, the Mela, Ladro, Mela, and Rubana, and the Sanga Tomay, to do about the way you could do, Zambia, Nolingis and Jamal, Pachugi, the Sanga, oh, Jinjana Jodo, and yet, the very bottom of the Molado, Jan, the dozen gentlemen doing give us a name of Sanging in the say is the man, Jana say, Juan, Yamato, you know, the Rangi Kundo, you can get the Kamsuzim Jantam Jaguna Jode, Molam Gedunga, Ringedonaga, Taruzange Dobrajo. Okay, so that is the oral transmission. Xong thì thầy đã khẩu truyền xong cho quý vị toàn bộ cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền Như Lai. So now here the actual teaching is so everyone has a text, right? Tất cả mọi người đã có cái bản văn bằng tiếng Việt hết rồi đúng không ạ? Trong cái bạn Huyền chắc là đã gửi cho lớp toàn bộ cái bản văn bằng tiếng Việt rồi đúng không ạ? Huyền có thể gửi lại vào trong cái tin nhắn chat cho tất cả mọi người cái bản tiếng Việt mà chú gửi kèm cái thông báo lớp học ấy, cái bản PDF ấy, bản đường link mà chú gửi. Yeah, Khenpo. So please look at that text of the Buddha Samantabhadra's prayer. Here it says, "Ho nang sikho de thamje kun shiji lamnge dragon rikdamarik chotul de kunda zambe molam gis." So in this Tibetan version, you can also see the English version is there. Whole, all of phenomenal existence, samsara and nirvana. So it means everything which is existing, everything which is, existing in the samsara, or whatever you call it, nirvana, which is beyond the samsara, which is, free from all the afflicted emotions, all the obscurations, which is beyond this samsara. So that is called the nirvana, free from all the compounded phenomena, right? So this samsara and nirvana, all the phenomena, like, everything that you can see, you can hear, you can smell, or you can taste, or you can touch, or anything that comes to your mind, which we call the thought, everything in samsara or nirvana, in the second sentence it says, has a single ground, yet two paths and two fruits. It means, samsara and nirvana, both everything has a single ground. The ground which cannot be which we cannot express by our speech, which is the reality of all phenomena. You can see, sometimes here, when we talk about the single ground, some master, they explain when they call it single ground, they explain it like, outer phenomena, as well as the inner single ground, outer single ground, inner single ground, and the cigarette single ground. So they also explain in this way. So there,
when we talk about the outer single ground means everything that you can see or whatever you experience, like the five object of the sensual pleasures. All these things has a single ground of the outer phenomena. It all has a single ground, which is consisted by the five elements. You can see everything in this world. It consists five elements. There is nothing which cannot met by this which is made by the five elements. So that is why everything has a single ground of the outer, every outer phenomena there has a single ground of like this. And when we talk about the inner single ground, it is like our own mind. Every sentient being, they want it to be happy. They don't want it to be suffer. They have this, this fundamental they all possess this fundamental thing, which they all want it to be happy. They don't want it to be suffer. So that is called the inner single ground. And the most secret single ground is every sentient being, the nature of their mind is Buddhahood. Then, the ultimate nature of all sentient beings is the nature of the Buddha. So that is how they, many masters, they explain it like this when they talk about the single ground. Yeah. Ở đây thì các quý vị có thể theo dõi, có cả bản tiếng Anh và bản tiếng Việt. Thì ở đây thầy sẽ sử dụng bản tiếng Anh và tiếng Tạng để thầy giảng. Còn quý vị có thể theo dõi bản tiếng Việt. Thầy phân tích hai cái câu đầu tiên của lời cầu nguyện này, bắt đầu bằng chữ hô. Vạn pháp tức là tất cả các cái hiện tượng xuất hiện, tất cả các cái hiện tượng xuất hiện và tồn tại ở trong cái cõi luân hồi và cõi niết bàn này. Thì ở đây thì là so sánh giữa luân hồi và niết bàn. Thì luân hồi chính là cái nơi mà chúng ta đang sống. Còn niết bàn là cái gì? Niết bàn được xem là cái nơi tốt đẹp hơn mà chúng ta, cái cõi ta bà này. Niết bàn tức là nơi mà không còn những cái xúc cảm tiêu cực, không còn những cái nhiễm ô nữa thì được gọi là niết bàn. Như vậy là tất cả các sự vật và hiện tượng mà chúng ta nhìn thấy, chúng ta ngửi thấy, chúng ta nếm thấy, chúng ta nghe thấy, chúng ta sờ thấy và chúng ta nhìn thấy, thì tất cả những cái hiện tượng đấy nó sẽ đi đến tâm thức của chúng ta và nó tạo thành những cái suy nghĩ của chúng ta, và tất cả những cái suy nghĩ đấy tạo nên tất cả mọi hiện tượng ở luân hồi hay niết bàn. Và cái câu thứ hai ở đây là gì? Tất cả mọi sự vật hiện tượng đấy nó đều chỉ có một cái nền tảng duy nhất, hai con đường và hai cái cách thức tạo ra kết quả, hai cái cách thức tạo ra quả của nó. Thì ở đây cái chữ là một bản tâm, tức là ở trong bản tiếng Việt của nó là một bản tâm, tiếng Anh của nó là one single ground. Ground ở đây thì có thể hiểu là ground ở đây tiếng Anh nghĩa là nền tảng, giống như là cái mặt đất ấy. Nhưng mà trong Phật pháp thì cái ground ở đây nó là cái sự thật, nó là cái bản chất sự thật, nó là cái bản chất sự thật của tâm, hay nó còn gọi là cái tánh Phật. Thì ở đây thì có một số đạo sư thì người ta sẽ chia cái one single ground, tức là một cái nền tảng duy nhất đấy ra thành ba cái nội dung. Thứ nhất là cái bản tánh chân thật của tâm, nhưng mà ở bản tánh ấy ở bên ngoài, nó gọi là outer, về bên ngoài. Cái thứ hai là cái bên trong của chúng ta là cái inner, tức là cái bên trong. Và cái thứ ba tức là cái bí mật, tức là cái bản tánh bí mật của tâm thức của chúng ta. Thì cụ thể ba cái nội dung này nó như thế nào? Thứ nhất là đối với cái sự vật và hiện tượng ở bên ngoài thì mọi cái thứ mà chúng ta nhìn thấy, mọi cái thứ mà chúng ta cảm nhận được thì nó đều dựa trên cơ sở là 5 cái giác quan của chúng ta. 5 cái giác quan này nó sẽ cảm nhận được tất cả những cái sự vật và hiện tượng ở bên ngoài thông qua 5 cái giác quan
của chúng ta. Và tất cả mọi cái sự vật hiện tượng bên ngoài đấy thì nó đều có một cái điểm chung duy nhất, đấy là gì? Mọi sự vật và hiện tượng ở bên ngoài đều được cấu tạo bởi 5 cái yếu tố, chúng ta gọi là ngũ đại, 5 cái yếu tố đấy. Và không có một cái sự vật và hiện tượng nào mà chúng ta cảm nhận được lại không được cấu tạo bởi một hoặc là tất cả 5 cái yếu tố đấy tạo ra, tức là đất, nước, gió, lửa, khí. Không là 5 cái yếu tố tạo ra tất cả sự vật hiện tượng đó. Như vậy là mọi cái sự vật và hiện tượng đấy nó đều có một bản chất chung là được cấu tạo từ 5 cái đại đó. Cái thứ hai là khi mà chúng ta nói về cái bản tâm bên trong của chúng ta thì tâm thức của chúng ta, tất cả chúng sinh thì đều muốn hạnh phúc, và tất cả các chúng sinh thì không có một chúng sinh nào lại muốn khổ đau cả. Như vậy là tất cả chúng sinh thì đều sở hữu những cái nền tảng giống như nhau, đều có một cái nhu cầu, đều có một cái theo đuổi giống như nhau, đấy là theo đuổi cái hạnh phúc và xa rời khổ đau. Thì đấy cũng là một cái điểm chung của tất cả các chúng sinh. Bây giờ chúng ta đi đến cái phần thứ ba, đấy là cái bản tánh tâm bí mật bên trong của chúng ta. Đấy là gì? Là tất cả các chúng sinh hữu tình đều có một cái bản tánh, đều có một cái bản tánh giống như nhau, đấy là cái bản tánh Phật, hay là có cái hạt giống có cái Phật tính ở bên trong của mỗi chúng ta. Và cái bản tánh của tất cả các chúng sinh là gì? Là đều có tánh Phật, đều có tánh Phật. Và cái bản tánh Phật này là đồng đẳng, là tương tự như nhau, là bình đẳng ở tất cả các chúng sinh. Và tất cả các chúng sinh đều có chung một cái thứ, đấy gọi là tánh Phật, hay là gọi là bản tánh Phật, hay là bản tâm của Phật. Thì chúng ta có thể hiểu rằng là chúng ta có ba cái thứ, tức là cái tâm thức bên ngoài, bên trong và cái tâm thức bí mật của chúng ta, thì nó đều có chung một cái bản chất, đấy là bản tánh Phật. Khenpo. So, as I have mentioned, everything has a single ground, but yet two parts and two fruits. So when we talk about two parts here, the part here it mentions which brings us a happiness, the part which take us to have a very peaceful and happy and then happier. That is one part. And there's another part. The second part is the part which, if we go through that part, we can only get suffering. You know, if we go through that path, then we will suffer in this life, in the present moment, as well as in the future, because these two paths has, it's a part of the peaceful way and the part of the very horrible way, or the suffering. So when we talk about these two parts, one is the part which is free from all the afflicted emotions. The part which brings us to purify, or the part which purifies our mind, which is free from all the afflicted emotions, such as like anger, desire, hatred, jealousy, and so forth. And the other one is the full of afflicted emotions, the full of anger, strong anger, desire, jealousy, ignorance, and so forth, which only brings us suffering. In a result, it brings us suffering. So that is why it says there's a single ground, yet two paths. If we do not understand that single ground, and then you react with your anger, you react with your jealousy and all the other afflicted emotions, that will only bring you a suffering. And there's another one, the ground, the single ground, there's only the one ground, single ground. Yet, if you realize the truth, if you understand the single ground, and
not react with the anger, not react with the jealousy and desire, and try your best to remain in a try your best to remain without reacting with all these emotions, then it brings you a lot of happiness, a peace. So that is the second part. So here, when we talk about the two part, that part is the part that I have mentioned just now. Yeah. And okay. Yeah. Ở đây thì cái câu tiếp theo ấy, quý vị đọc ở trong bản tiếng Việt, quý vị có thể thấy rằng là tuy cùng một bản tâm nhưng có hai con đường và hai kết quả. Ở đây chúng ta hiểu rằng là tâm của chúng sinh thì đều giống nhau, đều là có bản tánh Phật cả. Tất cả các chúng sinh thì đều có một bản tánh Phật. Thế nhưng mà tại sao lại có hai con đường và tại sao lại dẫn đến hai cái kết quả khác nhau? Bởi vì ở đây thứ nhất là chúng ta phải hiểu là con đường thứ nhất là con đường dẫn chúng ta đến hạnh phúc, dẫn chúng ta đến an lạc và càng ngày dẫn chúng ta đến hạnh phúc hơn. Không phải là hạnh phúc chỉ trong một cuộc đời, trong cái giây phút hiện tại này, mà còn hạnh phúc trong suốt cuộc đời này và những cái cuộc đời sau đó. Thì đấy là một con đường và một cái kết quả là con đường hạnh phúc và kết quả càng ngày càng hạnh phúc hơn. Con đường thứ hai là con đường mà dẫn chúng ta đến khổ đau. Càng ngày chúng ta càng phải đối mặt với nhiều khổ đau hơn, và khổ đau thì càng ngày càng ở mức độ cao hơn, và cuối cùng là kết thúc cái cuộc đời này thì chúng ta sang một cái cuộc đời khác, thì chúng ta lại gặp một cái cuộc đời đầy rẫy khổ đau hơn. Như vậy là hai con đường và hai kết quả. Tại sao lại có hai con đường và hai kết quả? Bởi vì chúng ta biết rằng là con đường thứ nhất là con đường mà dẫn chúng ta đến hạnh phúc, là con đường mà chúng ta loại bỏ tất cả những cái cảm xúc tiêu cực như là sân giận, như là đố kỵ, như là ganh ghét, như là ngu dốt chẳng hạn. Thì chúng ta cố gắng tịnh hóa tâm thức của mình, loại bỏ tất cả những cảm xúc tiêu cực đó, thì cái kết quả mà chúng ta thu được là gì? Là tâm thức của chúng ta thanh tịnh, chúng ta loại bỏ được các cái nhiễm ô của tâm thức của chúng ta, và rõ ràng là cuộc sống của chúng ta sẽ hạnh phúc và chúng ta có được niết bàn. Nhưng ngược lại, con đường kia là gì? Con đường đầy rẫy những nhiễm ô, đầy rẫy những cảm xúc tiêu cực, đầy rẫy những sân giận, đố kỵ, ganh ghét và ngu dốt. Và khi mà chúng ta phản ứng lại tất cả mọi sự vật và hiện tượng với một cái tâm nhiễm ô, sân giận, ganh ghét, đố kỵ, ngu dốt vân vân như vậy, thì rõ ràng là khổ đau chúng ta càng ngày càng chồng chất, càng nhiều hơn, và cuối cùng là chúng ta cứ trôi lăn ở trong cõi luân hồi này. Như vậy là hai con đường dẫn chúng ta đến hai cái cảnh giới, hai kết quả khác nhau. Như vậy ở đây chúng ta hiểu cái câu tiếp theo là gì? Một bản tâm giống nhau nhưng hai con đường và hai kết cục khác nhau. Đó, thì quý vị có thể hiểu rõ cái câu thứ hai là như vậy. Khenpo. And here it says two fruits. So when you follow the path of the peaceful way and the path of the suffering way, definitely you will get the result of the happiness if you follow the path of the peaceful, or path of the Buddha, or the path of the bodhisattvas. You will only get the result of the happiness. And if you follow the path of full of anger, full of desire, and full of other jealousies, like all the impurities, if you follow that impurities and build up all these impurities, then you will in a result you will get only a suffering. The suffering of your body, suffering, the mental suffering, and the suffering of the lower realms, and suffering of the higher realms also. Every suffering, it is a result of your own karma, your own action, which we call the sinful action, which we call the non-virtuous way, non-virtuous action. So that is what it says. The true fruit is the fruit of the karma, the fruit of the virtuous deed,
and the fruit of the non-virtuous deed. Yeah. Ở đây khi mà nói đến Yes, Lord. hai cái hình thức quả thì chúng ta phải hiểu rằng là khi mà chúng ta đi theo con đường hạnh phúc, tức là đi theo con đường của Đức Phật, đi theo con đường của Đức Phật tức là chúng ta cố gắng tịnh hóa cái tâm thức, tịnh hóa những cái điều bất thiện của mình, thì cái kết quả của chúng ta là luôn luôn hạnh phúc và tốt đẹp hơn. Và ngược lại là chúng ta lựa chọn một con đường khác là con đường đau khổ. Con đường đấy là con đường mà do chúng ta không nhận thức ra được cái sự thật, không nhận thức được cái con đường mà Đức Phật đã chỉ ra. Con đường đó đầy rẫy sự sân giận, sự đố kỵ, sự ganh ghét và đầy rẫy những sự bất tích của tâm thức. Và rõ ràng là con đường đau khổ thì nó dẫn chúng ta đi đến hết đau khổ này đến đau khổ khác. Chúng ta phải đối mặt với cả đau khổ của cả thân vật lý, cả tâm của chúng ta. Và khi mà chúng ta kết thúc cái cuộc đời này thì có thể là chúng ta bị chịu những cái cảnh đau khổ của những cái cõi thấp hơn, hoặc là có thể phải chịu những đau khổ của những cái cõi cao hơn. Thì tất cả những cái quả này nó là kết quả của nghiệp. Nghiệp là kết quả, nghiệp là hành động của chúng ta. Mà cụ thể ở đây là những cái nghiệp bất thiện, những hành động phi đạo đức, những hành động không đúng đắn, hành động tội lỗi của chúng ta, thì nó sẽ dẫn dắt chúng ta đến một cái kết quả đau khổ. Và đó chính là cái nghiệp quả mà chúng ta cần phải gánh chịu. Như vậy ở đây chúng ta hiểu đó là hai con đường nó dẫn đến hai cái kết quả khác nhau. So you can see in this the third sentence it says Rikdam Marik Chotulte. It means Rik means awareness, and Marik means unawareness, not knowing, like that, you know, wisdom and not wisdom. So whether the magical display of awareness or unawareness. So it says Rikdam Marik Chotul means everything is a display of your own mind, whether it is called nirvana, whether it is called samsara, or, you know, happiness or suffering, whatever you see, experience, everything is a display of your own mind. The nirvana, which we call, you know, the free from every afflicted emotions, that is called the nirvana, right? So this nirvana is also a display of your own awareness, your wisdom, display of your wisdom. And also the samsara, which we call, you know, the beings of these 6 rams or 3, you know, the desire ram and form rams and formless rams. These are all called samsara because mostly these are the result of our own afflicted emotions. That is why it is called, you know, the samsara. So samsara is also a display of your own ignorance, unawareness. It's a display of your unawareness. The happiness in the samsara or the suffering in the samsara, everything is in the samsara is a display of your own unawareness, mostly. So Rikdam Marik Chotul means if you understand, if you experience the single ground, which is free from all the afflicted emotions, which is, you know, ultimate nature of your own mind, which we call, you know, which we also call the emptiness nature of all the phenomena, you know. So if you realize, if you aware, if you have a wisdom of that single ground, then, you know, you can be a liberated person, enlightened person, and you are beyond. You will go beyond this samsara, which we call nirvana. Your mind is free from all the afflicted emotions. You experience the nirvana. So that is also the display of your wisdom. So if you do not understand the single ground, the ultimate nature of all phenomena, if you do not understand,
And by your own ignorance, if you react with your anger and desire, if you react with all those things, then that is the display of your own ignorance, which is called the marikpa. So that is what it says, rikda marik chotolte. Yeah. Ở câu thứ ba thì bắt đầu bằng chữ rik. Rik ở trong tiếng Tạng có nghĩa là sự tỉnh giác, là trí tuệ. Và rik đang marik tức là cái tiếp đầu ngữ ma đứng trước chữ rik, tức là không tỉnh giác, không trí tuệ, tức là ngu dốt và ngu si. Tức là cái ý của câu thứ ba này là gì? Câu thứ ba ở trong cái bản tiếng Việt thì được dịch là được hiển bày một cách nhiệm màu qua sự tỉnh giác hoặc không tỉnh giác. Thì chữ tỉnh giác là rik và chữ không tỉnh giác tức là vô minh, là không có trí tuệ, là marik. Và ở đây chúng ta phải hiểu là như thế nào? Cái câu thứ ba này là gì? Mọi thứ xuất hiện ở trong cái cõi đời này nó đều là sự phản chiếu, sự phóng chiếu, sự thể hiện của tâm thức của chúng ta. Dù đó là luân hồi hay đó là niết bàn thì cũng đều là sự phản chiếu, sự phóng chiếu của tâm thức của chúng ta mà thôi. Hạnh phúc hay khổ đau, dù đó là ở luân hồi hay ở niết bàn, cũng đều thể hiện sự tỉnh giác của chúng ta, đều thể hiện trí tuệ của chúng ta mà thôi. Bởi vì niết bàn là gì? Niết bàn là cái trạng thái mà không còn những cảm xúc nhiễm ô nữa. Niết bàn là cái trạng thái mà không còn những cái bất tịnh nữa. Thế thì khi mà chúng ta có được một cái tâm thanh tịnh, chúng ta đã tịnh hóa được những cái nhiễm ô trong tâm thức của mình, thì khi đó chúng ta có tỉnh giác, chúng ta có trí tuệ, và khi đó chúng ta được trải nghiệm niết bàn. Nhưng ngược lại, nếu như mà chúng ta không hiểu được bản chất thật sự của mọi sự vật và hiện tượng, chúng ta không hiểu được cái bản tâm thật sự của chúng ta, đấy là bản tánh Phật trong tâm thức của chúng ta, thì chúng ta vô minh và ngu dốt là một. Và khi mà vô minh thì nó thể hiện ra rằng là chúng ta phản ứng với mọi sự vật và hiện tượng bằng một cái tâm sân hận, ganh ghét, đố kỵ và ngu dốt. Và vì đó chúng ta phải trải nghiệm những cái khổ đau. Như vậy khổ đau đấy cũng chính là sự phản chiếu tâm thức của chúng ta. Vì không tỉnh giác, vì vô minh, cho nên là chúng ta mới có luân hồi và có khổ đau. Luân hồi ở đây phải được hiểu là gì? Luân hồi ở đây là được hiểu là 6 cõi, gồm cả cõi sắc giới, vô sắc giới và cõi dục giới. Tức là kể cả những chúng sinh ở 3 cõi thấp, chúng sinh ở những cõi cao và chúng sinh ở cõi người thì đều đang ở trong luân hồi. Như vậy chúng ta phải hiểu rằng luân hồi hay niết bàn đều là sự phản chiếu tâm thức của chúng ta. Nếu chúng ta có một cái tâm thức giác ngộ, tâm thức tỉnh giác, tức là chúng ta có trí tuệ, thì chúng ta sẽ có trải nghiệm niết bàn. Và ngược lại, chúng ta không có trí tuệ, không có sự tỉnh giác, không nhận thức được bản chất thật sự của mọi sự vật và hiện tượng, không nhận thức được bản chất thật sự của tâm thức của chúng ta, thì chúng ta sẽ có trải nghiệm đau khổ. Và đương nhiên đó là trải nghiệm của luân hồi, của cõi ta bà. Và như vậy thì khi mà chúng ta tỉnh giác thì chúng ta thoát khỏi những cái nhiễm ô của tâm thức của mình, thì khi đó chúng ta có những trải nghiệm của niết bàn. Tức là niết bàn là vượt trên luân hồi, là không còn những khổ đau và nhiễm ô của luân hồi nữa. Như vậy ở đây chúng ta cần phải nhận thức được rằng là chúng ta có cùng một bản tánh tâm, cùng có một bản chất Phật, cùng có một cái tánh Phật ở trong tâm thức của chúng ta. Nhưng mà sự tỉnh giác hay sự vô minh nó sẽ dẫn chúng ta đến cảnh giới an lạc của niết bàn, hay là dẫn chúng ta đến cảnh giới khổ đau của luân hồi, thì đấy đều là sự phóng chiếu của tâm thức của chúng ta mà thôi. Khenpo lạc. So the fourth sentence is here. Kuntuzangpe molamge. By this prayer of the Buddha Kuntuzangpo, Buddha Samantabhadra, by the prayer of the Buddha Samantabhadra. So here one has to understand that what is Buddha, the Samantabhadra. You can see in the picture
there's a Buddha who is naked, naked. You can see the appearance of that Buddha. But in actually, the Buddha Samantabhadra is your own nature of your own mind. Your own Buddhist nature is Kuntasangpo, Buddha Kuntasangpo. That is why the Buddha, the great Shakyamuni, the great Shakyamuni, he himself said that every sentient beings are the Buddha. So when he says that every sentient beings are Buddha, means everyone has this quality, the nature of the Buddha. But because of some temporary afflicted emotions, because of these temporary things, one cannot realize the nature of the Buddha. One cannot. So that is why the great Shakyamuni himself said that because the temporary afflicted emotion obscures that Buddha's nature. So that is why they cannot realize the nature of the Buddha. Similarly, Buddha Kuntasangpo is your own Buddha's nature, the nature of the true nature of your mind, which is free from all the afflicted emotions. That is why it is called the Buddha's nature. So by this prayer of the Buddha Kuntasangpo, Thamje Chring Potangdu. So here it says, in the place of the immeasurable stainless space of phenomena, you have to, in this English version, you can see Thamje Chring Potangdu means the last, in the place of the immeasurable stainless space of phenomena. That is the English version, Thamje Chring Potangdu, okay? So numbers of the Sangye means may all beings awaken to true and complete enlightenment. So you have to change this sentences. English version, you have to put the last in the place of the immeasurable stainless space of phenomena. You have to change this sentence to the previous one, like here. And then you have to change that sentence to the last one, okay? Yeah. So by the prayer of the Buddha Kuntasangpo, the aspiration prayer of the Buddha Kuntasangpo, in the place of immeasurable stainless of space of phenomena, means so immeasurable stainless space of phenomena, which we call the Nombrzote. Sangya means Thamje Chring Potang. Everyone should everyone in the place of the immeasurable stainless space of phenomena, may all beings awaken to true and complete enlightenment. That is the aspiration of the Buddha Kuntasangpo. So every sentient beings realize that truth, so that they can attain enlightenment in the place of immeasurable stainless space of phenomena, which we call Shuku Kuntasangpo, the ultimate nature, or you can say the union, the ultimate unity of the loving kindness, compassion, and emptiness. So that is what it explained. That is how it explains. Yeah. Ở trong lời tiếng Việt câu thứ tư, câu thứ năm, câu thứ tư, câu thứ năm, quý vị đọc thấy rằng là qua lời nguyện của Phật Phổ Hiền, nguyện tất cả chúng sinh đều thành Phật. Thì ở đây, ở trong cái lời tiếng Tạng và lời dịch tiếng Anh ấy, thì chúng ta thì hiểu là thông qua cái bản cầu nguyện này, tức là thông qua cái lời cầu nguyện của Phật Phổ Hiền. Trước tiên ở đây chúng ta cần phải phân biệt Phật Phổ Hiền là ai. Phật Phổ Hiền ở đây chính là bản tâm của quý vị. Bản tâm của quý vị chính là Phật Phổ Hiền. Bởi vì Đức Phật Thích Ca Mâu Ni vĩ đại đã từng nói rằng
tất cả các chúng sinh đều là Phật. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nói rằng là tất cả các chúng sinh đều là Phật. Nhưng hiểu tất cả các chúng sinh đều là Phật nghĩa là gì? Tức là tất cả các chúng sinh đều có chứa sẵn những cái phẩm chất của Phật, đều có Phật tánh cả. Nhưng vì những cái che chướng tạm thời, vì những cái nhiễm ô tạm thời mà những phẩm tính đó bị che mờ, che khuất đi, và vì những cái nhiễm ô đó mà một chúng sinh không nhận thức được cái bản tánh Phật thật sự của mình. Và Đức Phật nói rằng bản tánh của mỗi chúng sinh đều là tánh Phật. Tâm của chúng sinh chính là tâm Phật. Do vậy tâm của chúng sinh chính là tâm của Đức Phật Phổ Hiền. Và chúng ta phải hiểu rằng Đức Phật Phổ Hiền được thể hiện ở trong cái bản tâm vốn dĩ, vốn có của mỗi chúng sinh. Mỗi một chúng sinh đều chứa đựng sẵn cái bản tánh Phật ở trong tâm thức của mình. Tuy có điều là chúng ta bị mê mờ, bị che mờ, chúng ta không hiện thực hóa, không nhận thức được để làm lộ ra được tất cả những cái phẩm tính Phật tốt đẹp ở trong mỗi chúng ta. Thì đó chính là khi mà chúng ta nói rằng là thông qua cái lời cầu nguyện của Đức Phật Phổ Hiền thì chúng ta phải hiểu rằng Đức Phật Phổ Hiền là ai và bản tâm của chúng ta là gì, chính là Đức Phật Phổ Hiền. Tiếp theo ở câu thứ 5, đấy là gì? Là câu thứ 5 là nguyện tất cả chúng sinh đều thành Phật. Đều thành Phật và hoàn toàn viên mãn trong trụ xứ của Pháp giới là câu thứ 6. Thì ở đây chúng ta phải hiểu rằng là Đức Phật Phổ Hiền mong muốn cầu nguyện cho tất cả chúng sinh không trừ sót một ai đều có thể nhận thức được cái sự thật, đều có thể trở thành một bậc giác ngộ và đều đạt được cái sự giác ngộ hoàn toàn. Và ở đây khi mà chúng ta đạt được giác ngộ nghĩa là chúng ta hiểu được cái sự thật tuyệt đối của tất cả mọi sự vật và hiện tượng, và chúng ta có cái sự hợp nhất của lòng yêu thương, từ bi và trí tuệ tánh không, thì đấy chính là sự giác ngộ hoàn toàn, sự giác ngộ viên mãn theo lời nguyện của Đức Phật Phổ Hiền. Khenpo. Okay, so the second page here, it says, Kun gijine tumache ranjung loyan judume kordang mige mingedo so. Kun gijine tumache means the original ground that has already mentioned, the single ground. It is the same original ground or the single ground, you know. The original ground of everything is uncompounded. So it means it talk about the ultimate reality of phenomena. You know, you can see the phenomena, it appears, but ultimately it is emptiness, it is selflessness. You cannot find anything, you know, which is what you call, you cannot find essence in all these things. So the single ground, the original ground of everything, whether it is a mind, whether it is a phenomena, whatever, it is all uncompounded. You cannot find in a reality, okay? It is like an ultimately. When we talk about uncompounded, everything is uncompounded made here. It is not about conventional. It talks about the ultimate reality. So ultimately, every phenomena is the reality of all the phenomena is uncompounded because it is emptiness by nature. You know, there is no essence in it. If you try to find anything, if you try to investigate all the phenomena, it is, you know, empty by its own. So
the original ground of your mind or original ground of everything is uncompounded. It is the self-originating infinite expanse beyond expression. So in the ultimate truth, when we talk about, absolute truth or the ultimate truth, it is mostly about the reality of all phenomena, which is called emptiness nature of phenomena. So Rangjung means it is all self-originating infinite experience and beyond the expression, because the ultimate reality of all the phenomena cannot be expressed, because that is beyond the expression. The only thing that we can experience is by our own. You can experience the ultimate reality by your own. You cannot express it by your speech or by your thought, because it is not the object of the expression. That is what it says. So Rangjung Noyangjune, it is the self-originating infinite expense which is beyond the expression. Even you cannot name samsara, you cannot name as a nirvana, because in an ultimate reality, according to ultimate reality, there's nothing we can name about, because all the things are emptiness by its own. So everything is one. You cannot differentiate by naming samsara or naming nirvana. You cannot differentiate it, because the ultimate reality of all the phenomena is emptiness, is the oneness of everything. Okay. Yeah. Ở đây thì chúng ta đã hoàn thành cái đoạn thứ nhất, và bây giờ chúng ta sang cái đoạn thứ hai. Quý vị đọc cái bản tiếng Việt thì quý vị có thể thấy rằng bản tâm của tất cả không do duyên sinh và tâm đại quảng trí tự sinh khởi, bao la không lằn mé, vượt trên mọi diễn tả, không có tên gọi là luân hồi hoặc niết bàn. Ở đây thì cái khi mà chúng ta diễn đạt ra tiếng Việt thì nó cũng khá là rõ ràng, nhưng ở trong tiếng Tạng thì nó rất là ngắn gọn. Thứ nhất là cái câu số 7, tức là cái bắt đầu của cái khổ thứ hai, là cái nền tảng hay là cái bản chất của tất cả mọi thứ là đều không pha trộn, mà nó đều giống nhau. Và bản chất của bản tâm của chúng ta là nó không phải do duyên sinh ra, tức là nó không phải do cái gì sinh ra cả, và nó rất là rộng lớn và nó không thể diễn đạt bằng lời được. Cái khi mà chúng ta nhận thức được bản tâm của mình, chúng ta nhận thức được sự thật tuyệt đối, chúng ta nhận thức được cái chân lý, thì có nghĩa là chúng ta trở thành một bậc giác ngộ. Và khi đó thì chúng ta hiểu rằng là tất cả mọi sự vật và hiện tượng, dù đó là tâm thức của chúng ta hay là một sự vật và hiện tượng cụ thể, thì bản chất của nó đều là tánh không, đều là sự rỗng ra. Và khi mà chúng ta nhận thức được rằng tất cả mọi sự vật và hiện tượng nó đều không pha trộn và nó đều thống nhất ở một thể, đấy là tánh không, thì khi đó thì chúng ta hiểu rằng là cái bản tâm của chúng ta, khi mà chúng ta nhận thức được cái bản tâm của chúng ta chính là tâm Phật, thì đồng nghĩa với việc là chúng ta nhận thức được rằng là mọi sự vật và hiện tượng, khi mà chúng ta hiểu ở nghĩa tuyệt đối, tức là sự vật ở nghĩa tuyệt đối, thì đều mang một bản chất, đấy là tánh không. Và tất cả mọi hiện tượng đều giống nhau ở chỗ là nó đều là tánh không. Và cái điều này thì nó vượt ra ngoài khả năng ngôn ngữ diễn đạt của chúng ta. Bắt buộc là chúng ta phải tự trải nghiệm. Thông qua cái sự trải nghiệm của tâm thức của mình thì chúng ta mới hiểu được vì sao bản chất của mọi sự vật và hiện tượng đều là tánh không. Và ở đây thì nó vượt ra ngoài khuôn khổ của những cái tên gọi. Chúng ta gọi hai cái thái cực là luân hồi
và niết bàn, nhưng bản chất thực sự tâm thức của chúng ta nó vượt ra ngoài những khái niệm luân hồi hay niết bàn. Nó không bị phụ thuộc vào luân hồi hay niết bàn, và bản thân nó khi mà chúng ta nhận thức được thì đó chính là sự giác ngộ. Khenpo lạc. So after that, dengi jingna sangete marik semchen kholwacham khamsum semchen thamjike geometry don repression. So dengi jingna sangete means if you realize that single ground, the original ground of the every phenomena, if you realize or if you really experience that single ground, which is the nature of your own mind, the Buddha's nature, if you realize that Buddha's nature, as well as if you realize the single ground of the every phenomena, which is the emptiness nature of all the things, if you realize that, then you are called Buddha, because it can only be realized if you purify your mind. It can be experienced only if you purify your mind, and if you purify your mind wholly, then you can call Buddha, because you can now experience the truth by your own, experience the Buddha's nature, the true nature of your mind. Then you're called the Buddha. But if you do not realize that single ground of your mind or single ground of all phenomena, if you do not realize it, then you are called samsaric beings, the worldly person, the beings who are wandering in this samsara without having any kind of control by his or her own. It is controlled by the karma. This kind of person like us, we are called the samsaric beings. That is how we are wandering in this samsara. That is how we are dwelling in this samsara without knowing our own nature of the mind. Okay, please. Go ahead. Khenpo lạc, tức là ở đây cái câu tiếp theo ở đây là khi mà sau khi phần mà không có tên gọi là luân hồi và niết bàn, nhận thức được như vậy bạn là một vị Phật. Không nhận thức được như vậy bạn là chúng sinh lang thang trong luân hồi. Hiểu cái ý là như thế nào? Khi mà chúng ta, tất cả mọi chúng sinh đều có một bản tâm giống như nhau, single ground, tức là một cái bản tâm duy nhất giống như nhau, đấy là đều có cái bản tánh của Phật. Thế nhưng mà nếu như mà chúng ta nhận thức ra được rằng tất cả mọi sự vật và hiện tượng đều có bản tánh giống nhau, đấy là tánh không, và chúng ta nhận thức được tất cả sự vật và hiện tượng, thì khi đó chúng ta trở thành một bậc giác ngộ, chúng ta trở thành một vị Phật, và chúng ta nhận thức được rằng là tâm thức của chúng ta chính là tâm thức của vị Phật. Nhưng để mà làm được điều đó thì chúng ta cần phải tịnh hóa cái tâm thức của mình. Khi mà chúng ta tịnh hóa tâm thức của mình thì chúng ta tự trải nghiệm thông qua trải nghiệm của bản thân mình, và chúng ta nhận thức được cái sự thật tuyệt đối, chúng ta nhận thức được cái chân lý tuyệt đối. Điều đấy đồng nghĩa với việc là chúng ta trở thành một bậc giác ngộ, và chúng ta chính là một vị Phật. Nhưng ngược lại, cái câu tiếp theo là gì? Nếu như mà cái sự vô minh của chúng ta nó dẫn dắt chúng ta đi trong luân hồi. Câu này hiểu như thế nào? Khi mà chúng ta bị vô minh dẫn dắt thì đồng nghĩa với việc là chúng ta phải trôi lăn ở trong luân hồi. Và khi mà chúng ta ở trong luân hồi thì chúng ta bị chi phối bởi nghiệp của chúng ta. Nghiệp sẽ dẫn chúng ta trôi lăn ở trong luân hồi. Khi đó vì vô minh mà ta sẽ không kiểm soát được cuộc đời của mình trôi lăn về đâu, mà hoàn toàn phó mặc cho nghiệp nó dẫn dắt cuộc đời của chúng ta trôi lăn ở trong luân hồi. Như vậy có thể hiểu rằng nếu như mà chúng ta giác ngộ, chúng ta nhận thức được sự thật và hiện tượng bản chất là tánh không, và chúng ta nhận thức được cái sự thật tuyệt đối, thì chúng ta trở thành một người giác ngộ và chúng ta trở thành một vị Phật. Nhưng ngược lại, nếu như chúng ta vì vô minh mà để cho mê mờ, vô minh và mê mờ dẫn lối, thì cuộc đời của chúng ta
bị nghiệp lực chi phối thì chúng ta cứ mãi trôi lăn ở trong luân hồi, là một chúng sinh trôi lăn mãi ở trong luân hồi mà không thoát ra được vì vô minh và mê mờ dẫn lối. And then the next sentence here is Kamsum Simchan Thamjeki Jumejidon Rikursho. May all sentient beings of the three realms realize the true meaning of inexpressible original ground. So that is the wish or the aspiration of the Samantabhadra Buddha. It says, may all sentient beings of the three realms, the sentient beings who are in the desire realms, the sentient beings, the God realms, the beings, those who are in the form realms, and the sentient beings of the formless realms. So everyone, may all sentient beings of these three realms realize Judme means inexpressible, cannot be expressed. The ultimate reality of our mind cannot be expressed by our speech. So the true meaning of this inexpressible original ground, as I have mentioned, one has to understand the original ground. What is it? The single ground and the original ground, these are very important to understand. So that is what the Buddha Samantabhadra is, make wishes, so that we all can realize the single ground, so that we can become enlightened beings. Ở đây chúng ta đọc cái câu cuối của cái đoạn thứ hai là ta nguyện tất cả chúng sinh trong tam giới nhận rõ thật nghĩa của bản tâm không thể nghĩ bàn. Ở đây chính là cái lời nguyện của Đức Phật Phổ Hiền. Đức Phật Phổ Hiền, Ngài có một cái nguyện rằng là cầu mong cho tất cả chúng sinh trong cả ba cõi, cả ba giới, cả ba cõi giới, tam giới. Ở đây chúng ta phải hiểu tam giới là gì. Tam giới là gồm có cõi dục giới, cõi sắc giới và cõi vô sắc giới, tức là toàn bộ lục đạo luân hồi, bao gồm cả con người, cả những vị trời, vị thần và cả chúng sinh ở trong ba cõi thấp là địa ngục, ngã quỷ và súc sinh, tức là toàn bộ chúng sinh ở trong lục đạo luân hồi, ở trong ba cõi dục giới, sắc giới và vô sắc giới. Ngài cầu nguyện cho tất cả chúng sinh ở trong cả ba cái tam giới, ở trong cõi tam giới này đều nhận thức được ý nghĩa của bản tâm không thể diễn đạt được. Bản tâm của chúng ta, cái bản tâm của chúng ta chính là tâm Phật, chính là bản tánh Phật. Thì cái bản tâm này không diễn đạt bằng lời nói được, không nói bằng lời được, mà phải thông qua trải nghiệm, thông qua nhận thức, thông qua sự giác ngộ thì mới hiểu được. Như vậy là Đức Phật Phổ Hiền có một cái lời cầu nguyện hay một lời chúc rằng tất cả chúng sinh ở trong ba cõi, trong tam giới đều nhận thức được, đều hiểu được ý nghĩa của cái bản tâm không thể diễn đạt bằng lời. Bởi vì khi mà chúng sinh ở trong tam giới mà hiểu được cái ý nghĩa của bản tâm không thể diễn đạt được bằng lời, đồng nghĩa với việc là chúng sinh trở thành những cái bậc giác ngộ, chúng sinh hiểu được bản chất thật sự của sự vật và hiện tượng, chúng sinh hiểu được bản chất thật sự của tâm thức của chúng ta, đó là tâm Phật, và khi đó thì chúng sinh trở thành các vị Phật. Khenpo. So okay, so I think we can today, this evening, I will stop here. So in the next session we can continue the teaching after this. So I hope that everyone can understand this teaching. And here it is very important to understand some, the single ground and the original ground. These are mostly similar. And also the nature of your mind, the Buddha's nature.
If I explain the Buddha nature, it, only to explain this Buddha nature, it takes time. And I hope that I will continue or, talk about these things so that you can all catch and understand the meaning. Yeah. Có lẽ là bài hôm nay thì thầy sẽ tạm dừng ở đây. Buổi sau thì chúng ta sẽ tiếp tục với các nội dung tiếp theo của cái bài cầu nguyện này. Thầy hy vọng là qua cái buổi giảng đầu tiên ngày hôm nay thì quý vị đã hiểu được thế nào là bản tánh tâm, bản tánh Phật của tâm thức của chúng ta. Bản tâm của chúng ta vốn là nguyên thủy, vốn là nguồn gốc, không tự nhiên, không do duyên sinh, và bản tâm của chúng ta là giống nhau, đều có tính Phật. Mỗi một chúng sinh thì đều có tính Phật, và bản tánh của Phật là một cái nội dung mà không thể diễn đạt được bằng lời. Để mà diễn đạt được thì nó cần phải rất nhiều thời gian, và thầy hy vọng là quý vị hiểu được những khái niệm cơ bản như vậy để buổi sau chúng ta tiếp tục đi vào các nội dung tiếp theo. So lastly, as Buddha Shakyamuni have said that, to receive a teaching, to receive a pure teaching, and to listen a pure teaching, it can accumulate a countless virtuous deeds. So lastly, I would like to dedicate this virtuous deed for the sake of all beings. Cuối cùng thì như Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã dạy rằng là nếu mà chúng ta lắng nghe giáo pháp chân chính, chúng ta thọ nhận giáo pháp chân chính, thì điều đó giúp cho chúng ta có được một lượng công đức vô lượng. Thì bây giờ sau khi chúng ta đã giảng pháp và đã học pháp thì chúng ta hồi hướng công đức vì lợi lạc tất cả các chúng sinh hữu tình. Sonam de damje zibange domnenge be danam banje te ke kana jimbalon do baye sibe solai do ando rasho jambal bawon jidar kimbana kundo zambo de ade de da kungi jesun da lo jenge wa de da tunjera do no. Okay, everyone, so now take a rest so we can see in the next session. Thầy xin cảm ơn tất cả quý vị đã chú ý lắng nghe, và thầy hẹn gặp lại quý vị vào trong buổi học tiếp theo vào tối